Trong Đấu La Đại Lục, vì mang trong mình hào quang của nhân vật chính, thế nên Đường Tam là một người vô cùng hoàn hảo. Và những vị thần cũng vậy, họ cũng luôn chờ đợi một người hoàn hảo cả về sức mạnh, tài trí lẫn tính cách để chọn làm người kế thừa thần vị. Điều này cũng bởi nếu không có thiên phú cùng sức mạnh và sự thông minh, chắc chắn người đó sẽ không thể hoàn thành khảo hạch mà các vị thần để lại và kế thừa hoàn toàn sức mạnh từ các vị thần. Và trong Đấu La Đại Lục, ở thời điểm hiện tại, Đường Tam với đầy đủ những tố chất hơn người, anh ấy đã ngay lập tức được các vị thần để ý tới. Thế nhưng, cũng phải nói thêm, Đường Tam thật sự rất may mắn, cứ đi tới đâu, anh ấy lại gặp được cơ duyên đến đó. Khi trước, nhờ Đường Hạo đưa tới sát lục chi đô, Đường Tam mới biết tới sát thần lĩnh vực. Và rồi, sau đó, anh ấy đã tự mình lấy được nó và tu luyện. Theo thời gian trôi qua, lĩnh vực của Đường Tam đã tiến hóa tới cảnh giới cao nhất, đó chính là Tu La lĩnh vực. Bởi vậy, Đường Tam đã được Tu La thần nhắm tới. Thế nhưng, phải nhắc tới sự kiện trước đó, khi Đường Tam chuẩn bị đi tới Hải Thần Đảo, anh ấy đã được Hoàng đế Thiên Đấu Đế Quốc ban tặng cho bảo vật, đó chính là Hãn Hải Càn Khôn Cháo, một vật chứa đựng thần niệm của Hải Thần lưu lại trong đó. Bởi vậy, sau khi Đường Tam sử dụng nó, Hải Thần đã phát hiện và để mắt tới Đường Tam trước. Cũng từ đây, Hải Thần đã ấn định Đường Tam làm người kế vị của mình. Và để người mình tuyển chọn không thể bị quấy phá, sau khi Đường Tam đi tới Hải Thần Đảo, Hải Thần đã ngay lập tức ban cho anh ấy 9 khảo hạch. Hoàn thiện 9 khảo hạch này, Đường Tam sẽ chân chính trở thành Hải Thần và sở hữu toàn bộ sức mạnh của ông. Càng đặc biệt hơn, thời gian sau đó, trong quá trình Đường Tam hoàn thành khảo hạch, Hải Thần vì biết Tu La Thần cũng có ý giỏng ngó người thừa kế thần vị. Bởi vậy, Hải Thần đã tận lực giúp đỡ người kế thừa thần vị trải qua những thời điểm khó khăn và nguy hiểm đến tính mạng để hắn ta mau chóng thành thần. Bởi vì Hải Thần quan niệm, một khi Đường Tam thành thần sẽ không có ai quấy phá và lấy đi kế thừa thần vị của mình nữa. Và cuối cùng, công sức của Hải Thần cũng được đền đáp. Trong cái ngày Đường Tam đứng trước hai lựa chọn thần vị, nhớ tới việc được Hải Thần rất nhiều lần giúp đỡ bản thân mình trong nhiều lần vào sinh ra tử, anh ấy cuối cùng đã lựa chọn truyền thừa Hải Thần chứ không phải Tu La Thần để mạnh mẽ. Để rồi sau đó, trong quá trình hoàn thành khảo nghiệm cuối cùng, Đường Tam cũng hoàn mỹ truyền thừa thần vị Hải Thần và được ban thưởng vô cùng lớn. Tuy nhiên, với Tu La Thần, khi gặp được người hữu duyên lại rất phù hợp với tiêu chí mà mình đang tìm kiếm, đó là một người đủ thông minh và quyết đoán để có thể ngồi lên vị chấp pháp giả ở tại thần giới. Tu La Thần nào có thể bỏ qua cơ hội tốt như vậy cơ chứ? Lúc mà Đường Tam hấp thu hồn hoàn tới từ Thâm Hải Ma Kình, Tu La Thần đã liền sử dụng một chút thần lực tác động đến Đường Tam, khiến lực lượng Tu La trong nội thể anh ấy lấn áp đi lực lượng Hải Thần. Trong lúc đó, nếu như Đường Tam để cỗ năng lượng khủng bố ấy lấn áp hoàn toàn, rất có thể anh ấy sẽ không thể lựa chọn thần vị Hải Thần được nữa. Không chỉ vậy, ở thời điểm Đường Tam đã gần như hoàn thành xong khảo hạch của Hải Thần, Tu La Thần vẫn dụ dỗ Đường Tam đến với thần vị mạnh mẽ của mình khi điều khiển Tu La Ma Kiếm lại sát với người Đường Tam. Thế nhưng đáng tiếc, cho dù là như vậy, Đường Tam vẫn vững tâm và quyết tâm chọn thần vị Hải Thần. Tuy vậy, thần niệm của Tu La Thần vẫn ở sẵn trong cơ thể Đường Tam, nó chỉ chờ thời cơ để bộc phát mà thôi. Tại trận chiến thành Gia Lăng Quang, sau khi Đường Tam bỏ mạng, Tu La Thần chẳng những giúp Đường Tam khi để hai vị thần là Cửu Thải Thần Nữ và Thực Thần xuống hồi sinh anh ấy, ông còn dùng thần niệm của mình chặt đứt đi thần niệm mà La Sát Thần lưu lại trên người Đường Tam, khiến Bỉ Bỉ Đông chủ quan và cứ nghĩ rằng đối phương lúc này đã không thể sống được. Và cũng nhờ vậy, Đường Tam đã được hai vị thần hồi sinh một lần nữa. Tuy vậy, dù cho có sống lại, thế nhưng đứng trước sự liên thủ tới từ hai vị thần, Đường Tam vẫn không thể chiến thắng được. Và cũng vì thế, Đường Tam lại có nguy cơ bị bỏ mạng. Tuy nhiên lần này, Tiểu Vũ không muốn mất đi người mình yêu. Bởi vậy, ngay sau đó, nàng đã liền lao tới và lấy thân mình đỡ cho Đường Tam. Cũng nhờ vậy, cơ hội đã đến với Tu La Thần. Trong lúc Tiểu Vũ bay đến cứu Đường Tam, Tu La Thần đã lập tức dẫn động thần lực của Tu La Ma Kiếm trong cơ thể nàng hòa vào làm một cùng với Đường Tam, khiến nam nhân kia đã có thể trực tiếp tiếp nhận thần vị Tu La Thần. Và tất nhiên, trong khoảnh khắc ấy, Đường Tam chẳng thể từ chối. Cứ như thế, anh ấy liền có hai thần vị trong mình. Cũng bởi vậy, Hải Thần rất bực tức. Thế nhưng, dù cho ông biết Tu La Thần đã dùng mưu mẹo của mình để chiếm lấy Đường Tam, tuy vậy, ông cũng chẳng làm được gì Tu La. Cuối cùng, ông vẫn phải san sẻ người thừa kế với Tu La để mưu mẹo.